Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình lại tiếp tục chia sẻ cái món bánh chuối từ chảo nha. Đơn giản, bánh chuối nướng, mình không cần dùng lò nướng mà ăn ngon lắm. Thì mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên hết đó là mình dùng 200g bột năng. Còn bên đây là 100g bột gạo nè, hai loại là 300g ha. Cùng với 500ml nước cốt dừa, chút xíu muối. Đường thốt nốt thì mình dùng ở đây 150g, các bạn có thể dùng đường cát hoặc là đường thốt nốt tùy ý thích cho nó ngon. Rồi bây giờ sẽ pha bột, cho hết 200g bột năng vào thao. Cùng với 100g bột gạo, chút muối, bánh phải có muối nó mới đậm đà ngon được. Kết hợp với 500ml nước cốt dừa hoặc là sữa tươi không đường. Rồi sẽ trộn đều lên ha. Bánh nó thường có nước cốt dừa nó mới ngon. Còn các bạn mà không thích nước cốt dừa, không thích cái độ béo quá thì mình thay bằng sữa tươi không đường. Thì bánh nó vẫn béo, vẫn thơm, nhưng mà cái độ béo nó không có nhiều bằng nước cốt dừa thôi à. Trộn thật đều lên cho hai loại bột này nó hòa tan. Cái lượng bột cùng với kết hợp với chất lỏng này là mình thấy bánh của mình nó vừa ngon nha. Nó không có bị quá khô cứng đâu. Trộn xong rồi bột hòa tan kỹ thì mình để qua bên cho nó nghỉ chút xíu. Mình sẽ xắt cái phần đường thốt nốt này ra 150g. Còn các bạn không thích ăn ngọt thì giảm lại không sao hết ha. Lượng đường không ảnh hưởng đến chất lượng của bánh đâu. Xắt nhỏ nhỏ để mình nấu ra cho nó nhanh á. Dùng đường cát thì mình khỏi cần phải xắt mà mình cho lên mình làm luôn. Chuối ở đây là mình dùng chuối xiêm nha. Chuối chín càng mùi bánh càng ngon, tại vì nó có cái độ ngọt tự nhiên. Và khi mà mình làm nó dễ mịn, nó không có bị cứng quá, nó không có bị chát nữa. Lột hết phần vỏ của 8 trái chuối này ra luôn. Xong rồi để qua bên. Chuối các bạn có thể dùng tay mình bóp nhỏ nhỏ ra, hoặc là cho vào trong cái bọc rồi cái mình đập ra cho nó nhuyễn nhuyễn. Hoặc là các bạn dùng cái nĩa mình tán ra cũng được luôn. Không có cần phải xay nha, tại vì chuối mà các bạn xay là nó rất là mịn. Mình làm vậy nó sẽ có cái chuối nó hòa lẫn vào trong bột, ăn nó mới ngon. Càng nhuyễn thì càng tốt ha. Bóp thật đều để qua bên luôn. Rồi bây giờ cho cái phần đường thốt nốt vào trong chảo nè, 150g. Thêm chút xíu nước để mình nấu cho nó nhanh tan. Các bạn sẽ nấu cho đường này nó tan ra, mình để lửa vừa thôi ha. Đường nó tan chút xíu Rồi bây giờ mình thấy đường tan hết rồi nè, cho hết phần chuối vô để xào. Cái bước này giúp cho chuối của mình nó lên màu đẹp và nó thơm đường thốt nốt. Bánh này làm đường thốt nốt thì nó ngon hơn đường cát. Và đường cát thì các bạn cũng phải nấu lên cho nó hơi màu màu nó có cái caramel vậy nè thì lên cái bánh nó mới ngon. Chứ các bạn mà trộn trực tiếp vào trong bột luôn thì nó không ngon ha. Nó bị trắng quá đó. Trộn đều xong là được rồi. Rồi bây giờ tắt bếp luôn. Phần chuối mình nó đang nóng vậy nè. Khuấy đều thao bột lên rồi cái cho trực tiếp cái chảo chuối vô luôn. Mình cho hết vô. Nó đang nóng thì các bạn cho vào trong bột, nó sẽ tạo cái độ sệt cho bột Chút mình khuấy lên bột nó sẽ sệt. Các bạn đem lên trên chảo mình nướng hoặc là mình rán bánh nó có cái độ sệt thì nó dễ hơn. Và cái cách này nếu mà không thích ăn cái bánh tráng nướng ở trên bếp thì các bạn ăn cái kiểu bánh hấp cũng ngon luôn ha. Mình làm bằng cái chảo mình nướng thì nó thơm hơn hấp. Hấp thì cho vào những cái chén hoặc là cái khuôn nhỏ nhỏ đó. Bột này là mình hấp vẫn ngon. Bột sệt sệt vậy nè. Có nước cốt dừa nên là nó nồng lên cái mùi béo lắm. Rồi bây giờ bắt đầu là sửa soạn mình đi nướng bánh được rồi. Chảo thì mình cho một ít dầu. Lần đầu tiên thôi, những lần sau không cần. Làm nóng chảo. Cái chảo nó nóng thì mình hãy cho bột vô nha. Các bạn thích cái bánh dày thì mình múc bột dày. Còn thích bánh mỏng thì mình tráng một lớp mỏng mỏng. Nó giống như bánh tráng chuối vậy đó. Đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ luôn cho bánh nó chín kỹ. Một cái chảo bánh mình nướng khoảng 7 đến 10 phút. Thì các bạn nhớ kiểm tra nha. Tại vì mình để lửa nhỏ cái đế bánh nó vàng vậy là được rồi nè. Còn các bạn mà để lửa lớn quá là nó dễ bị khét lắm Mình sẽ úp nó lại, nướng thêm một mặt ở bên trên nữa cho nó vàng. Cũng đậy nắp ha, cho nó có cái phần bột ở trong nó chín.
Chút xíu nữa là nó vàng đều hai mặt là được rồi. Thơm quá chừng luôn á, nó thơm cái mùi chuối á các bạn, kết hợp với cái đường thốt nốt nữa. Lấy nó ra. Một cái bánh đầu tiên đã ra lò. Rồi mình cũng nướng tiếp những cái bánh còn lại. Cái bánh này là mình làm nó không có quá mỏng đâu, nó vừa hà, nó cũng không dày lắm, dày quá thì ăn nó cũng hơi dai, còn các bạn làm mỏng thì tráng nó lâu đó, nên là mình làm vừa vừa. Rồi đậy nắp để đây cho nó chín. Bánh sau khi chín hai mặt thì mình lấy nó ra. Quay trở lại phần bánh, mình nướng chút xíu các bạn nhớ kiểm tra, mình thấy cái đế bánh nó vàng là được, mình có thể trở cái mặt nó lại. Cái phần chuối mình chọn nó chín mùi thì khi làm lên ở bên trong chuối nó trong veo nó ngon hơn. Bánh làm có hai cái khuôn chảo, một khuôn 22 và một khuôn 20, nên là ra hai kích cỡ nó khác nhau. Đây một cái bánh nữa nè, ngon quá chừng ha. Làm nhanh lắm các bạn, bỏ vô chút xíu là nó chín nè. Làm sẵn vậy nè các bạn, để qua ngày hôm sau mình ăn nó vẫn ngon luôn, nó thơm phức, mà nó có cái nước cốt dừa béo béo nữa, ăn thích lắm. Bánh chuối nướng chảo không cần lò nướng, không cầu kỳ gì hết chỉ cần trộn hai loại bột kết hợp thêm đường thốt nốt và chuối là đã có cái món bánh ngon rồi, thơm ngon béo ngậy. Mình cho đường thốt nốt thì nó ngọt đậm đà luôn, còn các bạn nào ăn ít ngọt thì giảm đường, tại vì chuối nó cũng có cái vị ngọt nha. Tùy theo các bạn cử ngọt thì mình giảm đường. Đây cái bánh nè, mỏng mỏng vừa vừa, không quá dày, dai dai mềm mềm, béo ngậy. Bánh này là ăn nguội nguội nó mới ngon, còn nóng thì nó sẽ hơi mềm mềm, nhưng mà cái viền ở bên ngoài nó giòn ha. Các bạn nướng từ từ lửa nhỏ nhỏ từ từ thì cái viền nó giòn. Xé ra bên trong nè. Bánh này các bạn thích đổ cho nó dày hơn cũng ngon luôn nha. Mình đổ dày giống như bánh bò nướng vậy đó, thì nướng nó hơi lâu một chút, kiểu nào cũng ngon hết, rồi cái sắc miếng ra. Nướng vậy thì nó nhanh hơn. Dai dai nè, không hề bị cứng ha. Kết hợp thêm bột gạo nên là bánh chuối nó có độ dai mềm chứ nó không cứng, và để nguội nó cũng không có bị khô nữa. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, và bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm ủng hộ kênh mình với ha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.